Ngày xưa, thuở trời đất còn giao hòa, vạn vật cỏ cây nơi trần thế đều to lớn, kỳ vĩ khác thường. Thuở ấy, lúa là lộc trời, chẳng cần cày sâu cuốc bẫm, lúa cứ thế tự mình sinh sôi, tốt tươi bời bời. Hạt nào cũng to như chiếc thúng, tỏa ánh hào quang rực rỡ và hương thơm ngào ngạt khắp thế gian. Kỳ diệu thay, lúa chín chẳng cần gặt, chúng tự lăn đi, về đến tận sân nhà, nằm chờ trong bồ bị. Dân làng chỉ việc mở cửa đón lộc, tiếng cười rộn ràng, ai nấy đều no ấm, chẳng lo cái đói nghèo. Một hạt nhỏ đủ thổi nồi cơm đầy, cuộc sống sung túc khiến người ta ngỡ mình đang sống giữa chốn thần tiên. Nhưng sự đủ đầy sinh thói lười biếng. Người nông dân quên mất cày cuốc, chỉ biết nằm dài chờ sung dụng. Nông cụ vứt chỏng chơ góc vườn, mạng nhện răng đầy, chẳng ai còn nhớ những giọt mồ hôi mặn mòi xưa cũ. Thay vì lao động, họ tụ tập đàn hát thâu đêm, coi sự no đủ này là lẽ dĩ nhiên của đất trời. Đôi tay từng chai sạm nay mềm yếu, trắng trẻo, chỉ quen cầm hoa thưởng nguyệt chứ chẳng thể cầm cuốc. Tệ hơn, họ coi thường hạt ngọc trời ban, hạt lúa thiêng liêng giờ bị đem ra đá qua đá lại như trò tiêu khiển. Lúa về nhiều ăn không hết, họ để mặc chúng lăn lóc, dẫm đạp lên hạt vàng mà chẳng chút xót xa. Sự dư thừa sinh ra chán ghét, nhìn bát cơm đầy, họ chỉ thấy ngán ngẩm, hờ hững đẩy đi với vẻ khinh thường. Cơm sôi sùng sục cũng chẳng ai buồn ngó ngàng, cứ để mặc cho lộc trời rơi vãi phung phí. Cả làng chìm trong cơn mê lười nhác, nằm dài há miệng chờ ăn, quên đi đạo lý phải làm mới có ăn. Giữa làng có bà lão nổi tiếng cay nghiệt, bà ghét sự ồn ào, ghét cả lũ lúa cứ tự tiện lăn về chật ních nhà. Đôi mắt bà nheo lại đầy dò xét, với bà, sự trù phú này không phải phước lành, mà là phiền toái. Sân nhà bà ngập rác rưởi, chẳng phải do bận rộn, mà đơn giản vì bà cũng lười nhác chẳng kém đám thanh niên. Rác rưởi, quét mãi không hết, cái lũ lười biếng kia ăn rồi chỉ biết xả ra đấy. Bỗng mặt đất rung chuyển, những viên sỏi nhảy múa báo hiệu một vị khách khổng lồ đang lăn tới cổng. Đó là hạt lúa chúa rực rỡ nhất đang hăm hở lăn về, nhưng than ôi, nó quá to so với chiếc cổng tre ọp ẹp. Hạt lúa cố lách vào, nhưng chính đống rác bà lão chưa chịu dọn đã chặn đứng lối đi. Cánh cổng rên rỉ dưới sức ép, hạt lúa càng cố gắng vào, sự chật chội bẩn thỉu càng cản trở nó. Giời ạ! Hả? Đi đâu mà đâm sầm vào nhà bà thế này? Mắt mũi để đâu hả? Hạt lúa rung lên, tỏa sáng cầu khẩn, như muốn nói nó chỉ muốn đem no ấm đến cho bà. Của nợ! À! Đi! Biến ngay cho khuất mắt bà! Nhà bà không phải cái kho chứa rác. Nhưng giận dữ làm mờ lý trí, bà lão siết chặt cán chổi, dồn hết sự cay nghiệt vào đôi tay gần guốc. Biến đi! Và rồi, điều tồi tệ nhất đã xảy ra, một cú đánh giáng xuống đầy oan nghiệt, chấn động cả đất trời. Khoảnh khắc ấy, thời gian ngừng lại, lớp vỏ vàng vỡ tan, báo hiệu tai ương sắp giáng xuống vì sự vô ơn của con người. Vỡ tan, lộc trời ban bỗng chốc hóa thành muôn vàn mảnh vụn trắng xóa, phủ kín cả sân nhà. Bàng hoàng, bà lão vội vàng vơ vét, nhưng hạt ngọc giờ đây quá nhỏ bé, cứ trôi tuột qua kẽ tay, lẫn vào đất cát. Cơn thịnh nộ của thần linh không dừng lại, mà cuốn phăng đi mọi phước lành còn sót lại nơi trần thế. Nỗi đau lan truyền đi khắp chốn, những hạt lúa chúa ngoài ngõ cũng đồng loạt vỡ vụn, trút xuống như mưa rào. Cả cánh đồng bạt ngàn rung chuyển dữ dội, những bông lúa mẹ trút bỏ tấm áo vàng rực rỡ, vỡ tan thành bụi phấn. Vinh quang xưa cũ tan thành mây khói, giống lúa thần tiên vĩnh viễn biến mất khỏi thế gian như chưa từng tồn tại. Thân xác oai vệ xưa kia giờ teo tóp lại, lẩn khuất vào cỏ dại, chịu kiếp thấp bé, dầm mưa dãi nắng.
Ánh hào quang vụt tắt, mây đen vần vũ kéo đến, che lấp đi ân điển cuối cùng mà đất trời dành cho con người. Cơn lốc vô tình cuốn phăng những hạt ngọc còn sót lại, giải chúng đi khắp chốn cùng quê, bắt đầu một kiếp lang thang cơ cực. Người đàn bà ngã quỵ giữa cơn bão, trên tay chỉ còn chiếc cán chổi gãy nát, nhân chứng cho phút giây nông nổi của mình. Và từ trong đám bụi tàn, gương mặt nghiêm nghị của thần lúa hiện ra, mang theo cái nhìn phán xét đầy uy nghi. Các ngươi lười biếng, lại còn ngạo mạn. Từ nay hãy tự mình mà đi kiếm cái ăn. Ta sẽ khiến cỏ dại mọc nhanh hơn lúa. Các người sẽ phải đổ mồ hôi sôi nước mắt dọn cỏ mới mong có cái ăn. Ta sẽ cho lúa trốn thật kỹ vào bùn sâu. Các người muốn ăn thì phải còng lưng mà tìm, mà cấy. Bàng hoàng, hoảng loạn, người dân chạy ra đồng, chỉ để thấy gia sản của mình đã tan thành mây khói. Cái bụng vốn chỉ biết căng tròn vì no nê, nay lần đầu tiên biết cồn cào kêu gào thảm thiết, cơn đói thực sự đã bắt đầu. Bà lão nhìn xuống đôi tay run rẩy của mình. Chính đôi tay này lại nhẫn tâm giáng xuống đòn roi hủy diệt. Phép màu vĩnh viễn tan biến, thế giới trở nên trần trụi. Từ nay, không còn ai cho không ai cái gì nữa. Mưa bắt đầu rơi, không còn là những cơn mưa mát lành ban phước, mà là những hạt mưa lạnh lẽo, buốt giá. Màn đêm buông xuống, nuốt chửng những tàn dư cuối cùng của phép màu. Một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của lao động, bắt đầu. Cơn bão qua đi, để lại một hiện thực trần trụi. Sự hoang tàn lạnh lẽo. Cái đói ập đến, xé toạc sự sung túc giả tạo. Người dân phải cúi mặt xuống đất đen, tìm hy vọng để sống sót. Giữa bùn lầy tăm tối, đôi tay run rẩy tìm thấy hạt mầm sự sống cuối cùng, nhỏ bé, mong manh. Lúc này đây, con người mới thực sự thấu hiểu giá trị thiêng liêng của hạt ngọc trời ban, thứ mà trước đây họ coi thường. Đất đai giờ đây trơ lì, không còn hào phóng. Muốn có hạt gạo, con người phải đổi bằng mồ hôi, phải cuốc bẫm cày sâu. Con trâu cũng ngoằn mình chia sẻ kiếp nạn, cả người và vật từ nay gắn chặt vào chiếc cày, thay thế phép màu. Từng nhánh mạ non được cắm xuống với tất cả sự nâng niu, con người học cách cúi đầu, gửi gắm niềm tin và hy vọng. Người đàn bà ngạo mạn năm xưa giờ tóc đã trắng màu sương gió, đôi chân phải lội sâu vào bùn lạnh để chuộc lỗi lầm. Từng giọt mồ hôi rơi xuống, hòa tan vào đất đai. Đó là cái giá của sự sống, là lời tạ lỗi thầm lặng nhưng chân thành. Người dân chăm chút từng gốc lúa như chăm con mọn, bắt từng con sâu, nhổ từng ngọn cỏ dưới nắng nóng gay gắt. Thời gian thấm thoát thoi đưa, màu xanh hy vọng chuyển mình thành sắc vàng no ấm. Cây lúa cúi đầu, báo hiệu mùa vui. Những bông lúa nhỏ bé uốn mình cúi đầu. Chúng không còn to lớn dị thường như xưa, nhưng lại trĩu nặng nghĩa tình. Gió hát khúc ca mùa gặt, tạo nên những đợt sóng vàng tít tắp. Vẻ đẹp bình dị này được dệt nên từ chính bàn tay con người. Nụ cười rạng rỡ nở trên khuôn mặt lấm lem bùn đất. Hạnh phúc giản đơn mà quý giá ấy tỏa sáng hơn cả nắng chiều. Lau đi giọt mồ hôi, bà lão mỉm cười, tìm thấy sự bình yên trong tâm hồn. Tiếng liềm cắt vào dạ sẹt sẹt giòn tan, âm thanh báo hiệu no ấm đã về. Sân nhà sạch bong, từng hạt thóc được nâng niu, phơi vàng ruộm, gom góp lại những gì tinh túy nhất của đất trời. Nhịp chảy đều đặn gột rửa lớp vỏ thô nhám, để rồi từ trong gian khó, những hạt ngọc trắng dần lộ diện. Bếp lửa hồng lại rực sáng, mùi cơm mới thơm lừng lan tỏa, xua tan đi cái lạnh lẽo đói nghèo. Mâm cơm đạm bạc, chỉ có rau dưa, nhưng ánh mắt ai cũng rạng ngời háo hức. Bát cơm dẻo thơm trước mắt thật đủ đầy. Đôi tay run rẩy, nâng niu bát cơm trắng đầy. Bà ngắm nhìn nó như báu vật thiêng liêng. Giọt nước mắt hối hận hòa vào vị ngọt của bát cơm thành quả, khắc sâu bài học về giá trị của sự lao động. Miếng cơm đầu tiên ngọt lịm tình người, nụ cười của trẻ thơ và người già hòa quyện.
báo hiệu một sự khởi đầu mới. Phép màu hư ảo đã tan biến, nhường chỗ cho phép màu của lao động, làng quê lại yên bình trong khói lam chiều. Ai ơi, bưng bát cơm đầy, dẻo thơm một hạt, đắng cay muôn phần.